Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ, hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 56 Chu Tiên 3D các bạn nhé. Đảm bảo có drama, có hành động và không thiếu những phút giây cười ra nước mắt. Mở đầu là không khí trang nghiêm tại Ngọc Thanh Điện, trưởng môn Đạo Huyền chân nhân của Thanh Vân Môn cùng các thủ tọa trưởng lão đang tề tựu, dường như chờ đợi một vị khách quý. Không lâu sau, tiếng chuông vang vọng khắp Thanh Vân Sơn, báo hiệu sự xuất hiện của cốc chủ Phần Hương Cốc. Lộ diện với dáng vẻ trẻ trung bất ngờ, Vân Dịch Lam khiến những người từng biết ông 10 năm trước không khỏi kinh ngạc. Sau mấy lời chào hỏi khách khí, Lý Tuân đột nhiên thả miếng bằng cách nhắc đến việc Lục Tuyết Kỳ đã dẫn mình tham quan Thanh Vân Sơn. Điều này khiến toàn bộ đệ tử phía dưới đổ dồn ánh mắt về phía nàng. Việc làm nóng không khí đã hoàn tất. Lúc này, Vân Dịch Lam nghiêm túc cho biết ông đến Thanh Vân Môn vì hai việc đại sự. Việc đầu tiên là tin tức chấn động, tuyệt thế yêu ma thú thần đã phục sinh tại Nam Cương Thập Vạn Đại Sơn, nơi Phần Hương Cốc trấn giữ bấy lâu. Đây là một tai họa khủng khiếp, cần sự chung sức của toàn bộ chính đạo để đối phó. Đạo Huyền chân nhân sau khi suy nghĩ đã đồng ý hợp sức với Phần Hương Cốc và hứa sẽ liên lạc với Thiên Âm Tự. Việc thứ hai mà Vân Dịch Lam nhắc đến lại là một hảo sự, ông muốn cầu hôn Lục Tuyết Kỳ cho đệ tử Lý Tuân của mình. Lời này vừa thốt ra, không khí trang nghiêm bỗng nổ tung như tiệc cưới chơi mời đã phát thiệp. Lục Tuyết Kỳ chấn động xịt keo ngay tại chỗ, còn các đệ tử Thanh Vân Môn thì xôn xao bàn tán. Đạo Huyền chân nhân tỏ vẻ đồng ý hôn sự này. Ông cho rằng đây là lang tài nữ mạo và muốn Thủy Nguyệt đại sư, sư phụ của Lục Tuyết Kỳ đưa ra quyết định cuối cùng. Đương nhiên, Thủy Nguyệt đại sư cũng tán thành. Thấy vậy, Lý Tuân mừng rỡ khôn xiết. Tuy nhiên, đúng lúc Vân Dịch Lam đang cao hứng, một giọng nói lạnh lùng vang lên: "Ta không muốn." Thanh âm phát ra từ chính miệng Lục Tuyết Kỳ khiến tất cả thất kinh. Lúc này đây, sắc mặt nàng đã tái nhợt, tay nắm chặt Thiên Gia Thần Kiếm rồi kinh nghị bước ra. Nhìn nàng, Đạo Huyền chân nhân và Thủy Nguyệt đại sư đều biến sắc. Đứng ở giữa trung tâm đại điện, Lục Tuyết Kỳ quay lưng lại với mọi người, hướng ánh mắt xa xăm ra ngoài cửa điện, rồi nàng lần nữa thốt ra lời từ chối dứt khoát: "Ta không muốn." Cùng lúc đó, ở một nơi xa xăm trong dãy núi, Quỷ Lệ đang ẩn mình trong bóng tối bỗng run rẩy. Hắn quay qua con khỉ nhỏ bên cạnh thẳng thốt nói: "Tiểu Hôi, tim ta đột nhiên sao đập nhanh như thế này?" Tiểu Hôi đương nhiên không thể trả lời câu hỏi của hắn, nó khẽ xoa cái bụng nhỏ, tỏ ý bản thân đang rất đói. Sau đó, nó hớn hở ra hiệu rằng bản thân đã săn được con lợn rừng. Dù không đói, Quỷ Lệ vẫn bật cười và bắt tay vào chế biến, sau đó đốt lửa nướng thịt. Hương thơm của thịt nướng nhanh chóng lan tỏa. Trong tích tắc, Quỷ Lệ chợt cảm giác sát khí vô hình đang ập đến. Quả nhiên thú thần đã xuất hiện cùng với một con thao thiết, nó dường như bị mê hoặc bởi mùi thịt nướng. Khẽ liếc mắt nhìn qua, Quỷ Lệ nhận ra đây là một thượng cổ ác thú. Vừa tới, nó đã liền cùng Tiểu Hôi giằng co nhau vì miếng thịt. Chứng kiến một màn này, Quỷ Lệ không khỏi bật cười. Hắn ra dấu cho Tiểu Hôi nhượng bộ ném một phần cho đối phương ăn. Thấy con pet của mình ngoan ngoãn ngồi một bên múc băng thịt nướng, thú thần cũng phải ngạc nhiên trước khả năng của Quỷ Lệ trong việc chế ngự thao thiết. Nghe xong, Quỷ Lệ đáp lại bằng một cuộc đối thoại sâu sắc về sự khác biệt giữa con người và dã thú, rằng con người có ái hận tình cừu, những điều mà dã thú không thể có. Thú thần ban đầu không đồng tình, nhưng sau khi nghe Quỷ Lệ nói về nỗi hối hận ám ảnh và ước nguyện cứu Bích Giao, vẻ mặt hắn trở nên hòa ái và có phần tịch mịch. Thời gian rất nhanh trôi qua, khi đã ăn xong, thao thiết tiếp tục thèm thuồng miếng thịt còn lại của Tiểu Hôi, mà như hiểu ý đối phương, Tiểu Hôi đã cố tình ném nó đi. Không ngờ thao thiết chụp lấy miếng thịt và bắt đầu liếm láp một cách quý báu. Lúc bấy giờ, Tiểu Hôi vui vẻ nhận ra thao thiết rất giống Đại Hoàng, một người bạn cũ của mình, và mối liên kết kỳ lạ bắt đầu hình thành giữa hai con linh thú. Trong không khí yên bình ấy, thú thần bất ngờ chia sẻ nỗi cô đơn của mình, và Quỷ Lệ trong một khoảnh khắc yếu lòng cũng bộc bạch về nỗi ám ảnh mang tên Bích Giao. Hắn không biết bản thân còn có cơ hội gặp lại nàng hay không. Dưới ánh trăng sáng, hai mỹ nam cứ thế mở ra talk show tâm sự đêm khuya. Vài ngày sau tại Thanh Vân Sơn, đỉnh Tiểu Trúc phong tĩnh lặng lạ thường, chỉ có tiếng gió rì rào trong rừng trúc. Vân Mẫn cùng các nữ đệ tử đang trên đường lên núi, mọi người đều bàn tán về số phận của Lục Tuyết Kỳ. Nàng bị trưởng môn sư bá phạt ở Vọng Nguyệt Đài vì đã từ chối hôn sự với Lý Tuân. Bất ngờ, Quỷ Lệ lặng lẽ xuất hiện gần Vọng Nguyệt Đài, nơi Lục Tuyết Kỳ đứng đơn độc dưới ánh trăng. Nàng quay lại, ngỡ ngàng khi thấy hắn. Quỷ Lệ tiến lại gần, hỏi nàng có bình an không. Lục Tuyết Kỳ nhắc lại lời thề sẽ xem hắn là kẻ thù, nhưng vẫn hỏi vì sao hắn còn đến đây. Quỷ Lệ ngập ngừng, chỉ buông lời. Nàng hình như gầy đi nhiều. Khoảnh khắc đó, trên gương mặt băng giá của Lục Tuyết Kỳ chợt ửng hồng, khóe môi nàng bớt giác nở nụ cười. Nàng cảm thấy vui và hai người cùng sánh vai bước về phía Vọng Nguyệt Đài. Trong đêm khuya, Quỷ Lệ hỏi Lục Tuyết Kỳ về hôn sự với Phần Hương Cốc. Nàng xác nhận sư phụ và trưởng môn sư bá đã đồng ý, nhưng đó không phải ý của nàng. Quỷ Lệ trong một khoảnh khắc xúc động liền buột miệng nói: "Hãy đi cùng ta." Nghe một lời này, Lục Tuyết Kỳ chấn động, nàng nhìn thấy Trương Tiểu Phàm ngày xưa trong hắn, nỗi hạnh phúc vừa chớm nở, nhưng rồi nàng hỏi: "Còn Bích Giao thì sao?" Liệu rằng Quỷ Lệ sẽ trả lời như thế nào? Ấn đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.